Mai Lệ Huyền được hát với các cháu con của nhạc sĩ Hoàng Liêm trong một liên khúc Tuyết 60 năm cuộc đời, tình lính và 20-40. Xin quý vị chào đón ban nhạc. All right. All right. Anh ơi, có bao nhiêu 60 năm cuộc đời, 20 năm đầu sung sướng không bao lâu, 20 năm sau sầu tương cao vời vợi, 20 năm vui là bao. Là thế đời sống không là bao, là ao đời không lâu là thế, được bao năm sống đêm mình tình yêu. Anh ơi, có bao nhiêu 60 năm cuộc đời xa nhau rồi, ta biết yêu ai đây, ta yêu nhau thì cho tròn đạo. Anh ơi, ta sống là bao. Yeah. Cái gì đây đây là nhạc quý vị, ban nhạc trẻ của vùng Sinh Linh. Là mối tình rất êm đềm, là tình riêng trong lòng anh yêu em. Lúc hai hoa rừng anh gửi về em theo áo, và ngàn vì sao trên trời đất thành hạt chuối em đeo. Dù rằng đời lính không giàu và chắc không nghèo tình yêu, anh là lính đã tình, tình đón xong rất lạc. Là tình riêng trong lòng anh yêu em. Yeah, one more. Woo. Và bây giờ, nhạc phẩm kế tiếp, tất cả ai cũng đã có một thời lính tối hôm nay, mà ai cũng mơ ước 100%. Bây giờ là nhạc phẩm 100%. Kính mời quý vị nghe sau đây. Xin cảm ơn quý vị thật nhiều.